Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món cà ri chai. Cà ri chai thì nấu rất là nhanh ha, và nguyên liệu cũng đơn giản nữa. Thì trong video Diễm cũng chia sẻ cách mình nấu dùng cái vị ngọt từ rau củ để mình không có nêm đường. Tại vì thật ra mình ăn đường nhiều cũng không tốt cho sức khỏe. Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món cà ri chai với Diễm nha. Về rau củ thì ở đây Diễm có 3 củ cà rốt, Diễm cân được là 350g, mình đã gọt vỏ và rửa sạch rồi. Khoai môn thì Diễm sử dụng khoai môn đông đá, mình nên dùng khoai môn cao thì mình nấu cà ri nó sẽ ngon hơn. Đây là cái gói khoai đông đá Diễm dùng nè, thì mình cần là 300g nha. Khoai môn thì tùy mình thích ha, nhưng mà lúc nào mình cắt mình cũng sẽ cắt nó to hơn là miếng cà rốt. Thì Diễm cắt như vậy nó có cái độ dày là khoảng 2cm. Cà rốt thì mình sẽ cắt nhỏ hơn khoai môn tí xíu, tại vì cà rốt nó lâu mềm hơn là khoai môn. Đó, cái kích thước như vậy thì Diễm thấy được nè. Mình chừa lại khoảng 50g và mình cắt thành từng cái lát mỏng để tí xíu nữa mình nấu chung với khoai lang đó, mình tạo cái độ ngọt cho cà ri và làm cho cái nước sốt nó đặc hơn tí xíu. Ở đây Diễm có 100g khoai lang, mình sử dụng cái khoai lang vàng này thì cái màu cà ri của mình nó đẹp hơn. Mình gọt cái vỏ mình bỏ đi và mình cũng cắt thành từng cái lát mỏng ha. Để bổ sung thêm chất đạm thì Diễm dùng là đậu hũ và nấm. Nấm ở đây thì Diễm sử dụng là nấm đùi gà ha, tại vì mình dùng nấm đùi gà khi mình nấu nó ít bị teo nhỏ hơn. Diễm có 2 cái là 130g. Đậu hũ thì cái đậu hũ này nó rất là chắc ha, vì vậy mình cắt thành từng cái miếng nhỏ như vậy cũng được. Còn nếu mà đậu hũ mình nó dễ bể thì mình cắt miếng to hơn tí xíu. Mình sử dụng thêm 100g phần trắng của cây baro. Mình rửa sạch và mình cắt ra cho nó nhỏ. Thì 100g Diễm dùng khoảng 90g để Diễm làm cái phần nước sốt ngọt. Còn lại 10g mình để dành tí xíu nữa mình xào với lại cà rốt và khoai môn cho nó ngon. Sả thì ở đây Diễm có khoảng 5 cây như vậy là 50g ha. Mình dùng cán dao đó, mình dần nó ra như vậy mình nấu nó sẽ thơm hơn. Bây giờ mình đi bắt một cái nồi nhỏ lên bếp. Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo mình cho khoảng 90g baro vào và mình bắt lửa lên ha. Mình để lửa lớn và mình xào. Khi mà mình thấy dầu nó sôi lên và cái baro nó tỏ cái mùi thơm thì lúc này mình mới cho cái khoai lang và cà rốt vào. Thì là 100g khoai lang và 50g cà rốt mình cắt thành từng cái lát mỏng Mình đảo sơ tránh cho cái baro nó bị cháy bên dưới đáy nồi, rồi mình nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối. Đảo lên cho thật là đều. Khi mà mình thấy khoai và cà rốt nó thấm đều dầu thì bây giờ mình sẽ cho thêm nước vào. Nước giúp cho mình nấu cái cà rốt và khoai lang nó mau mềm hơn. Diễm cho vào 200ml. Rồi mình đợi cho cái phần khoai, cà rốt và nước này nó sôi lên đậy nắp lại và mình nấu trong vòng khoảng từ 7 cho tới 10 phút ha. Quan trọng là cái cà rốt và khoai lang của mình nó mềm là được. Cái này là Diễm nấu được khoảng 8 phút thì Diễm mở ra Diễm kiểm tra. Mình ấn vào mình thấy khoai cà rốt nó mềm, nó bể ra đó thì mình nhắc khỏi bếp. Diễm dùng cái máy xay cầm tay nè, mình xay ra cho nó nhuyễn ha, giống như là puree vậy đó. Thì cái nước này nó rất là ngọt nè, thì nó tạo thêm cái độ sánh cho cà ri. Bắt một cái nồi to lên bếp Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu, khoảng 10g cái phần đầu trắng của cây baro. Rồi mình xào cho cái phần baro và dầu này nó thơm lên ha. Khi vừa thơm thì mình cho khoai môn và cà rốt vào. Đảo sơ lên tránh cho nó bị cháy ở dưới cái đế đó. Mình nêm tiếp vào đây 1/2 muỗng cà phê muối. Và mình xào khoai môn cà rốt này ở cái lửa trung bình khoảng từ 3 tới 4 phút, giúp cho nó thơm và nó thấm cái gia vị hơn đó. Khi mà mình thấy khoai môn bên ngoài nó chuyển sang cái màu trong nhẹ và nó hơi vàng thì lúc này mình sẽ múc khoai môn và cà rốt ra. Rồi cùng cái nồi này mình cho thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn, 10g bột cà ri là 1 muỗng canh đầy Đây là cái gói bột cà ri mà Diễm dùng thì Diễm mua ở tiệm Việt bên đây. Cho bột cà ri vào thì mình để cái lửa trung bình nha,
Và mình đảo cho cái bột cà ri này nó thiệt là thơm. Đừng có để lửa lớn quá thì nó cháy không có ngon. Khi mà nó thơm rồi thì mình cho vào 400ml nước cốt dừa và 400ml nước. Nếu mà mình không thích ăn béo nhiều thì mình có thể giảm lượng nước cốt dừa và tăng lượng nước. Rồi mình cho cái phần rau củ mình đã xay nhuyễn vào luôn. Trộn lên một lần nữa cho nó đều, tránh cà ri nó bị dính bên dưới đáy nồi. Rồi mình cho rau củ đã xào sơ vào nồi mình nấu. Diễm nêm vào đây 10g hạt nêm nấm thì nó khoảng 1 muỗng canh đầy luôn ha. Ở đây là cái gói hạt nêm mà Diễm dùng nè. Và 2 muỗng cà phê muối thì Diễm cân được 8g. Mình nên nêm lại ha, mình nên nêm đậm đậm tí xíu, tại vì cà ri mình sẽ ăn chung với cơm, bún hoặc là bánh mì á, nêm lạc á thì nó sẽ bị nhạt. Rồi mình cho sả cay vào. Và bắt đầu từ lúc nước nó sôi đó, mình sẽ nấu ở cái lửa trung bình nha, 5 phút. Sau 5 phút ấy, thì mình cho đậu hũ vào. Mình trộn lên cho cái đậu hũ nó thấm đều trong cái nước nha. Như vậy giúp nó thấm và nó chín ngon hơn. Mình nấu ở cái lửa trung bình thêm 4 phút nữa. Lâu lâu mình đảo nhẹ lên nha. Sau 4 phút nữa thì mình cho cái nấm vào. Và tùy mình thích á, ở đây Diễm có thêm 10 trái ớt khô á, để giúp cho cái cà ri mình nó thơm hơn. Nếu mà mình thích ăn cay á, thì mình cắt cái ớt khô này ra ha. Mình cho nó vừa thơm mà nó cũng giúp cho nồi cà ri của mình đẹp hơn. Và mình nấu ở cái lửa lớn nha, cho nó sôi khoảng 1 phút nữa là cái nồi cà ri của mình hoàn thành. Tổng cộng thời gian mình nấu cái nồi cà ri này là 10 phút thôi, rất là nhanh. Cái này Diễm để nó nguội cũng được 15 phút rồi nè. Bây giờ mình múc ra mình ăn ha. Tại vì cà ri chay á, vì vậy mình ăn nóng hay ăn nguội cũng được hết. Ăn nóng thì cái đậu hũ nó mềm, nó sẽ ngon hơn. Tùy mình thích, mình có thể cho thêm dầu màu điều lên trên, giúp cho cái tô cà ri của mình nó hấp dẫn hơn. Rau thơm ăn kèm thì mình có thể ăn chung với ngò rí hoặc lá quế. Cà ri mình có thể dùng chung với cơm nè, với bún hay là bánh mì. Dưới cái cách nấu sệt như vậy thì Diễm thấy mình ăn chung với bánh mì rất là ngon. Cà ri chay á, ăn dễ tiêu và bổ dưỡng nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được những chén cà ri thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.